mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn cách làm một cái cục slam basic đặt và bóng nha. Nguyên liệu mình có đầu tiên sẽ là borax. Mình đã pha borax này là 250 ml nước cộng với một muỗng cà phê borax. Tiếp theo là lotion để làm cho slam mịn và dẻo hơn. Tiếp theo là cây sữa thì mình đã chiết cây sữa ra đây nè. Tiếp theo là baby oil để làm cho slam mịn hơn. Tiếp theo là hồ để làm cho slam cực kỳ đặc luôn các bạn. Tiếp theo là nước sạch. Tiếp theo là kem cạo rau. Kem cạo rau thì như mình thì mình rất là thích bỏ cái cạo rau vô, và nếu như các bạn thì không cần thiết cho lắm cũng được, và đồ đựng và đồ khuấy. Các bạn có thể sử dụng thêm màu và hương nha, và mình sẽ không có sử dụng màu và hương nha. Đầu tiên thì mình sẽ cho cây sữa vào. Mình sẽ sử dụng loại cây ATM nha, vì loại cây này là sẽ rất là đã luôn đó. Tiếp theo là nó sẽ cần hồ. Mình thì mình dùng hồ điểm 10 nha, các bạn có thể dùng bột hồ để mà pha hồ nhé. Mình sẽ cho hồ ít hơn keo sữa nha các bạn. Mình sẽ cho thêm một giọt màu vào nhé. Các bạn thấy em sáng nó sáng hơn chưa? Tiếp theo thì mình sẽ cho kem cạo rau vào nhé. Cái này các bạn cho ít thôi cũng được, không cần nhiều đâu nhé. Tiếp theo thì mình sẽ cho lotion vào. Sau đó mình sẽ cho baby oil vào nhé. Mình sẽ cho thêm tí nước sạch vào. Ít thôi nha các bạn. Chúng ta sẽ khuấy lên cho thiệt là đều nhé. Đây, sau khi mình khuấy xong thì nó đã có màu xanh lợt rất là đẹp ha. Và mình rất là thích cái màu này cho mình sẽ không cho thêm màu. Thì chúng ta sẽ cần có borax. Thì các bạn mình đã nói rồi, 250 ml nước pha với một muỗng cà phê borax nhé. Và mình sẽ cho borax vào từ từ thôi. Borax mà các bạn cho một lần vào quá nhiều nó sẽ bị cứng slam đấy. Mới cho có một tí xíu thôi mà thấy nó đặc rồi nè các bạn ơi. Bạn cứ cho từ từ vào nhé, đừng có hấp tấp quá. Vì mình chưa có mua được cái chân quay cho nên là cái góc quay nó hơi khó nhìn, các bạn thông cảm giúp mình nha. Khi nào mà channel của mình được 50 người đăng ký thì mình sẽ đi tậu về nha một cái chân quay đấy. Cho nên các bạn gì nhớ đăng ký nhiều nha. Sau khi slam chúng ta đã gần đông thì chúng ta có thể lấy ra khỏi đồ đựng để nhồi nhé. Và mình thấy slam của mình nó còn hơi ướt tí xíu cho nên mình sẽ làm nó đông thêm một tí xíu nữa nhé. Rồi ok, mình sẽ lấy nó ra khỏi cái đồ khuấy luôn. Bước này thì nó hơi dơ tí xíu nhưng mà để giúp cho slam của các bạn có thể đặc và dẻo hơn thôi. Dẻo hơn chứ. Mình sẽ đổ borax vô và nhồi nhé. Bước này thì nó hơi dơ nhưng mà sẽ làm cho slam các bạn rất là đã luôn đó. Ui, nhà các bạn thấy được cái sự dẻo và đặc của nó. Sau một hồi nhào nặng thì đây là thành phẩm nha các bạn, nó chưa có được rất xi lắm thì là bóng đó các bạn, nhưng mà nó chơi rất là đã rồi. Và tiếng bong bóng của nó rất là giòn luôn nha các bạn. Mình cho các bạn nghe tiếng bong bóng của nó nhé. Hơi phiêu tí xíu. Tiếng bong bóng thật sự rất là giòn luôn, nếu không dướng cái máy quay thì trời ơi. Đó. Rồi mình xíu nhé. Rất là đã luôn các bạn chỉ cần để từ qua đêm hoặc là từ 2 đến 3 ngày thôi sẽ sập bóng luôn. Và phải có hồ nó có thể là như vậy nha các bạn, nó có thể dày và đặc như vậy nhé. Và mình sẽ cho vào hộp và trang trí nó thôi.